Chào các bạn, hôm nay chúng ta có dịp trở về với những vần thơ của Nguyễn Du, một trong những bậc thầy của văn học cổ điển Việt Nam. Nguyễn Du không chỉ nổi tiếng với kiệt tác truyện Kiều, mà còn là một nhà thơ có tâm hồn nhạy cảm và sâu sắc, phản ánh trọn vẹn nỗi niềm của con người trong xã hội phong kiến đầy biến động. Sinh ra trong một gia đình quý tộc nhưng cuộc đời ông không chỉ được trải nên những trang giấy lụa là, ông đã chứng kiến nhiều thăng trầm, nỗi đau và mất mát, từ đó hình thành nên một tấm lòng nhân ái và thấu hiểu. Những tác phẩm của ông qua từng câu chữ mang đến cho chúng ta không chỉ là một câu chuyện mà còn là những triết lý sâu xa về cuộc sống, về tình yêu và về số phận con người. Nguyễn Du có khả năng chạm đến những cung bậc cảm xúc tinh tế nhất. Những vần thơ của ông là những dòng tâm tư, những tiếng thở dài, là cả một bức tranh tâm hồn của người dân trong thời đại ấy. Qua truyện Kiều, ta thấy được nỗi khổ của Kiều, một người phụ nữ tài sắc nhưng lại phải chịu đựng số phận nghiệt ngã. Đây không chỉ là câu chuyện của Kiều mà còn là tiếng nói chung của biết bao thế hệ phụ nữ trong xã hội phong kiến bấy giờ. Hôm nay khi chúng ta cùng nhau thưởng thức những bài thơ của Nguyễn Du thì hãy để tâm hồn mình hòa quyện vào từng câu chữ, hãy cảm nhận những nỗi buồn, niềm vui và cả những trăn trở mà ông gửi gắm qua từng bài thơ. Mỗi tác phẩm không chỉ là một tác phẩm nghệ thuật mà còn là một thông điệp, một phần của lịch sử dân tộc. Ở video này mình sẽ đọc cho các bạn nghe về truyện Kiều để chúng ta có thể cùng nhau khám phá sâu hơn về tâm hồn và thế giới của một trong những hy sĩ vĩ đại nhất của Việt Nam. Đầu tiên là hồi 1, gia cảnh họ Vương. Trăm năm trong cõi người ta, chữ tài chữ mệnh khéo là ghét nhau. Trải qua một cuộc bể dâu, những điều trông thấy mà đau đớn lòng. Là gì bị sắc tư phong, trời xanh quen thối má hồng đánh ghen. Kiểu thơm lần dở trước đèn, phong tình cổ lục còn truyền sử xanh. Rằng năm gia tỉnh triều Minh, bốn phương phẳng lặng hai kinh vững vàng. Có nhà viên ngoại họ Vương, gia tư nghĩ cũng thường thường bậc trung. Một trai con thứ rốt lòng, vương quan là chữ nối dòng nho gia. Đầu lòng hai ả tố Nga, Thúy Kiều là chị, em là Thúy Vân. Mai cốt cách, tuyết tinh thần, mỗi người một vẻ mười phân vẹn mười. Vân xem trang trọng khác vời, khuôn lưng đầy đặn nét ngài nở nang. Hoa cười ngọc thốt đoan trang, mây thua nước tóc tuyết nhường màu da. Kiều càng sắc xảo mặn mà, so bề tài sắc lại là phần hơn. Làng thu thủy nét xuân sơn, hoa ghen thua thắm liễu hờn kém xanh. Một hai nghiêng nước nghiêng thành, sắc đành đồi một tài đành họa hai. Thông minh vốn sẵn tính trời, pha nghề thi họa đủ mùi ca ngâm. Cung thương lào bậc ngũ âm, nghề riêng ăn đức hồ cầm một trương. Khúc nhà tai lửa nên chương, một thiên bạc mệnh lại càng não nhân. Phong lưu rất mực hồng quần, xuân xanh sắp xỉ tới tuần cập kê. Êm đềm tướng rũ màn che, tường đông ông bướm đi về mặt ai. Tiếp theo là hồi 2, Kiều chơi Tết Thanh Minh. Ngày xuân con én đưa thôi, thiều quan chính chục đã ngoài 60. Cỏ non xanh tận chân trời, cành lê trắng điểm một vài bông hoa. Thanh minh trong tiết tháng 3, lễ là tảo mộ, hội là đạp thanh. Gần xa nô nức yến anh, chị em sắm sửa bộ hành chơi xuân. Dập diều tài tử giai nhân, ngựa xe như nước, áo quần như nên. Ngổn ngang gò đống kéo lên, thôi vàng vó rắc cho tiền giấy bay. Tà tà bóng ngã về tay, chị em thơ thẩn giang tay ra về. Bước lần theo ngọn tiểu khê, lần xem phong cảnh có bề thanh thanh. Nao nao dòng nước uốn quanh, dịp cầu nho nhỏ cuối gần bắt ngang. Xè xè nắm đất bên đàn, dầu dầu ngọn cỏ nửa vàng nửa xanh. Rằng sao trong tiết thanh minh, mà đây hương khói vắng tanh thế này. Vương quan mới dẫn gần xa, đạm tiên nàng ấy xưa là ca nhi. Nổi danh tài sắc một thì, xôn xao ngoài cửa hiếm gì yến anh. Phận hồng nhan có mong manh, nửa chừng xuân thoát gãy cành thiên hương.
Con người khách ở viễn phương, xa nghe cũng nức tiếng nàng tìm chơi. Thuyền tình vừa ghé đến nơi, thì đà trăm gãy bình rơi bao giờ. Buồn không lạnh ngắt như tờ, dấu xe ngựa đã rêu lờ mờ xanh. Khóc than khôn xiết sự tình, khéo vô duyên bấy là mình với ta. Đã không duyên trước chăng mà, thì chi chúc ước gọi là duyên sau. Sấm xanh nếp tử xe châu, vùi nông một nắm mặc dầu cỏ hoa. Trải bao thỏ lặng ác tà, ấy mồ vô chủ ai mà viếng thăm. Lòng đâu sẵn món thương tâm, thoát nghe kiều đã đầm đầm châu xa. Đau đớn thay phận đàn bà, lời rằng bạc mệnh cũng là lời chung. Phủ phàng chi bấy hóa công, ngày xanh mòn mỏi má hồng phôi pha. Sống làm vợ khắp người ta, hại thay hát xuống làm ma không chồng. Nào người phượng chạ loan chung, nào người tích lục tham hồng là ai. Đã không kẻ đói người hoài, sẵn đây ta kiếm một vài nén hương. Gọi là gặp gỡ giữa đường, họa là người dưới suối vàng biết cho. Lầm rầm khấn khứa nhỏ to, sụp ngồi đặt cỏ trước mồ bước ra. Một vùng cỏ ấy bóng tà, gió hiu hiu thổi một và bông lao. Rút trăm sẵn dắt mái đầu, vạch da cây vịnh bốn câu ba vần. Lại càng mê mẩn tâm thần, lại càng đứng lặng tần ngần chẳng ra. Lại càng ủ dột nét hoa, sầu tuôn đứt nói châu xa vắng dài. Vân rằng chị cũng nực cười, khéo dư nước mắt khóc người đời xưa. Rằng hồng nhan tự nghìn xưa, cái điều bạc mệnh có chừa ai đâu. Nỗi niềm tưởng đến mà đau, thấy người nằm đó biết sao thế nào. Quan rằng chị nói hay sao, mỗi lời là một vận vào khó nghe. Ở đây âm khí nặng nề, bóng chiều đã ngã dặm về còn xa. Kiều rằng những đấng tài hoa, thác là thể phách còn là tinh anh. Dễ hay tình lại gặp tình, chờ xem ắt thấy hiển linh bây giờ. Một lời nói chữa kịp thưa, phút đâu trận gió cuốn cờ đến ngay. Ào ào đổ lọc rung cây, ở trong giường có hương bay ít nhiều. Đè chừng ngọn gió lần theo, dấu giày từng bước in rêu rành rành. Mặt nhìn ai nấy đều kinh, nàng rằng nàng thực tinh thành chẳng xa. Hữu tình ta lại gặp ta, chớ nề ưu hiển mới là chị em. Đã lòng hiện hiện cho xem, tạ lòng nàng lại nói thêm vài lời. Lòng thơ lai láng bồi hồi, gốc cây lại vạch một bài cổ thi. Dùng dằn nửa ở nửa về, nhạc vàng đâu đã tiếng nghe gần gần. Trong chừng thấy một văn nhân, lỏng buông tay khấu bước lần dặm băng. Đề huề lưng túi gió trăng, sao chân theo một vài thằng con. Tuyết in sắc ngựa câu giòn, cỏ pha mùi áo nhuộm non da trời. Nẻo xa mới tỏ mặt người, khách đà xuống ngựa tới nơi tự tình. Hài văn lần bước dặm xanh, một vùng như thể cây quỳnh cành giao. Chàng vương quen mặt ra chào, hai kiều e lệ nép vào dưới hoa. Nguyên người quanh quất đâu xa, họ Kim tên Trọng vốn nhà trăm anh. Nền phú hậu bậc tài danh, văn chương nết đất thông minh tính trời. Phong tư tài mạo tuyệt vời, vào trong phong nhã ra ngoài hào hoa. Chung quanh vẫn đất nước nhà, với vương quan trước vẫn là đồng thân. Vẫn nghe thơm nức hương lân, một nền đồng tước khóa xuân hai kiều. Nước non cách mấy buồn thiêu, những là trộm dấu thầm yêu chóc mồng. Mai thai giải cấu tương phùng, gặp tuần đố lá thỏa lòng tìm hoa. Bóng hồng nhát thấy nẻo xa, xuân lan thu cúc mặn mà cả hai. Người quốc sắc kẻ thiên tài, tình trong như đã mặt ngoài còn e. Chập chờn cơn tỉnh cơn mê, rốn ngồi chẳng tiện dứt về chỉnh khôn. Bóng tà như dục cơn buồn, khách đà lên ngựa người còn ghé theo. Dưới dòng nước chảy trong veo, bên cầu tơ liễu bóng chiều thước tha.
Tiếp theo là hồi 3, Kiều mơ gặp Đạm Tiên. Kiều từ trở gót trướng hoa, mặt trời gác núi chiên đà thu không. Gương Nga trên chết dòm sông, vàng gieo ngấn nước cây lòng bóng sân. Hải đường lã ngọn đông lân, giọt sương gieo nặng cành xuân là đà. Một mình lặng ngắm bóng Nga, rộng đường gần với nỗi xa bời bời. Người mà đến thế thời thôi, đời phồn hoa cũng là đời bỏ đi. Người đâu gặp gỡ làm chi, trăm năm biết có duyên gì hay không. Ngổn ngang trăm mối bên lòng, nên câu tuyệt diệu ngụ trong tính tình. Trên trên bóng nguyệt xế mành, tựa ngồi bên triện một mình thiêu thiêu. Thoát đâu thấy một tiểu kiều, có chiều phong vận, có chiều thanh tân. Sương in mặt tuyết pha thân, sen vàng lãng đãng như gần như xa. Rước mừng đón hỏi dò la, đào nguyên lạc lối đâu mà đến đây. Thưa rằng thanh khí xưa nay, mới cùng nhau lúc ban ngày đã quên. Hàng gia ở mé Tây Thiên, dưới dòng nước chảy bên trên có cầu. Mấy lòng hạ cố đến nhau, mấy lời hạ tứ ném châu gieo vàng. Vân trình hội chủ xem tường, mà xem trong sổ đoạn trường có tên. Âu đành quả kiếp nhân duyên, cũng người một hội một thuyền đâu xa. Này mười bài mới mới ra, câu thần lại mượn bút hoa vẽ vời. Kiều Vân lĩnh ý đề bài, tai tiên một vẫy đủ mười khúc ngâm. Xem thơ nấc nở khen thầm, giá đành tú khẩu cẩm tâm khác thường. Ví đem vào tập đoạn trường, thì treo giải nhất chi nhường cho ai. Thềm hoa khách đã trở hài, nàng còn cầm lại một hai tự tình. Gió đâu xịt bức mành mành, tỉnh ra mới biết rằng mình chiêm bao. Trong theo nào thấy đâu nào, hương thừa dường hãy ra vào đâu đây. Một mình lưỡng lự canh chày, đường xa nghĩ nổi sau này mà kinh. Hoa trôi bèo dạt đã đành, biết duyên mình, biết phận mình thế thôi. Nỗi riêng lớp lớp sóng dồi, nghĩ đồi cơn lại sụt sùi đồi cơn. Giọng Kiều rền rĩ trướng loan, nhà huyên chợt tỉnh hỏi cơn cớ gì. Cớ sao trằn trọc canh khuya, màu hoa lê hãy dầm về giọt mưa. Thưa rằng chúc phận ngây thơ, dưỡng sinh đôi nợ tóc tơ chưa đền. Buổi ngày chơi mã Đạm Tiên, nhấp đi thoát thấy ứng liền chim bao. Đoạn trường là số thế nào, bài ra thế ấy vịnh vào thế kia. Cứ trong mộng triệu mà suy, phận con thôi có ra gì mai sau. Dạy rằng mộng triệu cứ đâu, bỗng không mua não chuốt sầu nghĩ nao. Vâng lời khuyên giải thấp cao, chưa xong điều nghĩ đã vào mạch tương. Ngoài sông thọ thẻ anh vàng, nắp tường bông liễu bay sang láng giềng. Hiên tà gác bóng nghiêng nghiêng, nỗi riêng riêng chạnh tất riêng một mình. Tiếp theo là hồi 4, Kiều thề nguyện với Kim Trọng. Cho hay là giống hữu tình, đố ai gỡ mối tơ mành cho xong. Chàng Kim từ lại thư xong, nỗi nàng canh cánh bên lòng biến khuây. Sầu đông càng khắc càng đầy, ba thu dọn lại một ngày dài ghê. Mây tầng khóa kính sông the, bụi hồng lẻo đẻo đi về chim bao. Tuần trăng khuyết đĩa dầu hao, mặt mơ tưởng mặt lòng ngao ngán lòng. Buồn văn hơi lạnh như đồng, trúc xe ngọn thỏ tơ trùng phím loan. Mành tương phơn phớt gió đàn, hương gây mùi nhớ trà khen giọng tình. Ví chăng duyên nợ ba sinh, làm chi những thói khuynh thành trêu ngươi. Bâng khuâng nhớ cảnh nhớ người, nhớ nơi kỳ ngộ vội dời chân đi. Một vùng cỏ mọc xanh rì, nước ngâm trong vắt thấy gì nữa đâu. Gió chiều như gợi cơn sầu, vi lô hiu hắt như màu khơi treo. Nghề riêng nhớ ít tưởng nhiều, xăm xăm đè nẻo lam kiều lần sang. Thâm nghiêm kính cổng cao tường, cạn dòng lá thắm dứt đường chim xanh. Lơ thơ tơ liễu buông mành,
con anh học nói trên cành mỉa mai. Mấy lần cửa đóng then cài, dãy thềm hoa rụng biết người ở đâu. Tần Ngần đứng suốt giờ lâu, dạo quanh chợt thấy mái sau có nhà, là nhà Ngô Việt thương gia. Buồn không để đó người xa chưa về, lấy điều du học hỏi thuê. Túi đàn cặp sách đề huề dọn sang, có cây có đá sẵn sàng, có hiên lãm thúy nét vàng chưa phai. Mừng thầm chốn ấy chữ bài, ba sinh âu hẳn duyên trời chi đây. Sông hồ nửa khép cánh mây, tường đông ghé mắt ngày ngày hàng trong. Tất gan đồng tỏ nguyên phong, tịch mù nào thấy bóng hồng vào ra. Nhẫn từ quán khách lân la, tuần trăng thấm thoát nay đà thèm hai. Cách tường phải bụi êm trời, dưới đào giường có bóng người thước tha. Buông cầm xốc áo vội ra, hương còn thơm nức người đà vắng tanh. Lần theo tường gấm dạo quanh, trên đào nhát thấy một cành kim thoa. Giơ tay với lấy về nhà, này trong khuê cát đâu mà đến đây. Gẫm âu người ấy báo này, chẳng duyên chưa dễ vào tay ai cầm. Liền tay ngắm nghía biến rầm, hãy còn thoang thoảng hương trầm chưa phai. Tan xương đã thấy bóng người, quanh tường ra ý tìm tòi ngẩn ngơ. Xin đà có ý đợi chờ, cách tường lên tiếng xa đưa ướm lòng. Thoa này bắt được hư không, biết đâu hợp phố mà mong châu về. Tiếng kiều nghe lọt bên kia, ơn lòng quân tử xá gì của rơi. Chiếc thoa nào của mấy mươi, mà lòng trọng nghĩa khinh tài xiết bao. Xin rằng lân lý ra vào, gần đây nào phải người nào xa xôi. Được rầy nhờ chút thơm rơi, kể đà thiểu não lòng người bấy nay. Bấy lâu mới được một ngày, dừng chân gạn chút niềm tay gọi là. Vội về thêm lấy của nhà, xuyến vàng đôi chiếc khăn là một vuông. Bật mây rón bước ngọn tường, phải người hôm nọ rõ ràng chẳng nghe. Sượng sùng dự ý rụt rè, kẻ nhìn rõ mặt người e cúi đầu. Rằng từ ngẫu nhĩ gặp nhau, thầm trong trộm nhớ bấy lâu đã chồn. Sương mai tính đã rũ mòn, lần lừa ai biết hãy còn hôm nay. Tháng tròn như gửi cung mây, trần trần một phận ấp cây đã liều. Tiện đây xin một hai điều, đài gương soi đến dấu bèo cho chăng. Ngần ngừ nàng mới thưa rằng, thối nhà băng tuyết chất hằng phỉ phong. Dù khi lá thắm chỉ hồng, nên chăng thì cũng tại lòng mẹ cha. Nặng lòng xót liễu vì hoa, trẻ thơ đã biết đâu mà dám thưa. Xin rằng rầy gió mai mưa, ngày xuân đã dễ tình cờ mấy khi. Dù chăng xét tấm tình si, thiệt đây mà có ích gì đến ai. Chút chi gắn bó một hai, cho đành rồi sẽ liệu bài mối manh. Khuôn thiên giàu phụ tất thành, cũng liều bỏ quá xuân xanh một đời. Lượng xuân dù quyết hẹp hòi, công đeo đuổi chẳng thiệt thòi lắm ru. Lặng nghe lời nói như ru, chiều xuân dễ khiến nét thu ngại ngùng. Rằng trong buổi mới lạ lùng, nể lòng có nhẽ cầm lòng cho đan. Đã lòng quân tử đa mang, một lời vân tạc đá vàng thủy chung. Được lời như cởi tấm lòng, dở kim thoa với khăn hồng trao tay. Rằng trăm năm cũng từ đây, của tinh gọi một chút này làm ghi. Sẵn tay khăn gấm quạt quỳ, với cành thoa ấy tức thì đổi trao. Một lời gắn bó tất giao, mái sau giường có xôn xao tiếng người. Vội vàng lá rụng hoa rơi, chàng về viện sách nàng về lầu trang. Từ phen đã biết tuổi vàng, tình càng thấm thía dạ càng ngẩn ngơ. Sông tương một dải nông sờ, bên trong đầu nọ bên chờ cuối kia. Một tường tuyết trở sương che, tinh xuân đâu dễ đi về cho năng. Lần lần ngày gió đêm trăng, thưa hồng rậm lục đã chừng xuân qua. Ngày vừa sinh nhật ngoại gia, trên hai đường dưới nữa là hai em.
tưng bừng sắm sửa áo xiêm, biện dân một lễ xa đem tất thành. Nhà Lan thanh vắng một mình, ngẫm cơn hội ngộ đã đành hôm nay. Thì Trân thức thức sẵn bày, gót sen thoăn thoắt dạo ngay mái tường. Cách hoa sẽ chặn tiếng vàng, dưới hoa đã thấy có chàng đứng trong. Trách lòng hờ hững với lòng, lửa hương chốc để lạnh lùng bấy lâu. Những là đắp nhớ đổi sầu, tuyết sương nhóm nửa mái đầu hoa râm. Nàng rằng gió bắt mưa cầm, đã cam tệ với tri âm bấy chày. Vắng nhà được buổi hôm nay, lấy lòng gọi chút ra đây tạ lòng. Lần theo núi giả đi vòng, cuối tường giường có nẻo thông mới rào. Sắn tay mở khóa động đào, rẽ mây trong tỏ lối vào thiên thai. Mặt nhìn mặt càng thêm tươi, bên lời vạn phúc bên lời hàn huyên. Sánh vai về chốn thư hiên, góp lời phong nguyệt nặng nguyền non sông. Trên yên bút giá thị đồng, đạm thanh một bức tranh tùng treo trên. Phong sương được vẽ thiên nhiên, mặt khen nét bút càng nhìn càng tươi. Xin rằng phát họa vừa rồi, phẩm đề xin một vài lời thêm hoa. Tay tiên gió táp mưa xa, khoảng trên dừng bút thảo và bốn câu. Khen tài nhã ngọc phun châu, nàng ban ả tạ cũng đâu thế vậy. Kiếp tu xưa ví chưa dày, phút nào nhắc được giá này cho ngang. Nàng rằng trộm liếc dung quang, chẳng sân ngọc bội thời phường kim môn. Nghĩ mình phận mỏng cánh chuồng, khuôn xanh biết có vuông tròn mà hay. Nhớ từ năm hãy hơn ngay, có người tướng sĩ đón ngay một lời. Anh hoa phát tiết ra ngoài, nghìn thu bạc mệnh một đời tài hoa. Trong người lại ngắm đến ta, một dày một mỏng biết là có nên. Xin rằng giải cấu là duyên, xưa nay nhân định thắng thiên cũng nhiều. Ví dụ giải kết đến điều, thì đem vàng đá mà liều với thân. Đủ điều trung khúc ân cần, lòng xuân phơi phới chén xuân tàn tàn. Ngày vui ngắn chẳng đầy gan, trông ra ác đã ngậm gương non đòi. Vắng nhà chẳng tiện ngồi dai, giả chàng nàng mới kiếp dời xong xa. Đến nhà vừa thấy tin nhà, hai thân còn dở tiệc hoa chưa về. Cửa ngoài vội rủ rèm the, xăm xăm băng lối vườn khuya một mình. Nhặt thưa gương rọi đầu cành, ngọn đèn trong lọt trướng huỳnh hắt hiu. Xin vừa tựa án thiêu thiêu, dở chiều như tỉnh dở chiều như mê. Tiếng sen khẽ động giấc hòe, bóng trăng đã xế hoa lê lại gần. Bân khuân đỉnh giáp non thần, còn ngờ giấc mộng đêm xuân mơ màng. Nàng rằng khoảng vắng đêm trường, vì hoa nên phải đánh đường tìm hoa. Bây giờ rõ mặt đôi ta, biết đâu rồi nữa chẳng là chiêm bao. Vội mừng làm lễ rước vào, đài sen nối sáp sông đào thêm hương. Tiên thề cùng thảo một trương, tóc mây một món dao vàng chia đôi. Vầng trăng vằn vặt giữa trời, đinh ninh hai miệng một lời song song. Tóc tơ căng vặn tất lòng, trăm năm tạc một chữ đồng đến xương. Chén hà sánh giọng quỳnh tương, giải là hương lộn bình gương bóng lòng. Xin rằng gió mát trăng trong, bấy lâu nay một chút lòng chưa cam. Chày xương chưa nện cầu lam, sợ lần khân quá ra sàm sở chăng. Nàng rằng hồng diệp xích thần, một lời cũng đã tiếng rằng tương tri. Đừng điều nguyệt nọ hoa kia, ngoài ra ai lại tiếc gì với ai. Rằng nghe nổi tiếng cầm đài, nước non luống những lắng tai chung kỳ. Thưa rằng tiện kỹ xá chi, đã lòng dậy đến dậy thì phải vâng. Hiên sao treo sẵn cầm trăng, vội vàng xin đã tay nâng ngang mày. Nàng rằng nghề mọn riêng tay, làm chi cho bận lòng này lắm thân. So dần dây vũ dây văn, bốn dây to nhỏ theo vần cung thương. Khúc đâu hán sở chiến trường, nghe ra tiếng sắt tiếng vàng chen nhau. Khúc đâu tư mã phượng cầu, nghe ra như oán như sầu phải chăng. Kê khang này khúc quảng lăng, một rằng lưu thủy hai rằng hành vân.
Quá quan này khúc chiêu quân, nửa phần luyến chúa nửa phần tư gia. Trong như tiếng hạt bay qua, đục như nước suối mới xa nửa vời. Tiếng khoan như gió thoảng ngoài, tiếng mau sầm sập như trời đổ mưa. Ngọn đèn khi tỏ khi mờ, khiến người ngồi đó cũng ngơ ngẩn sầu. Khi tựa gối khi cúi đầu, khi vò chính khúc khi trao đôi mày. Rằng hay thì thật là hay, nghe ra ngậm đắng nuốt cay thế nào. So chi những bậc tiêu tao, giọt lòng mình cũng nao nao lòng người. Rằng quen mất nết đi rồi, tẻ vui thôi cũng tính trời biết sao. Lời vàng vân lĩnh ý cao, họa dần dần bớt chút nào được không. Hoa hương càng tỏ thức hồng, đầu mày cuối mắt càng nồng tấm yêu. Sóng tình dường đã siêu siêu, xem trong âu yếm có chiều lả lơi. Thưa rằng đừng lấy làm chơi, vẽ cho thưa hết một lời đã nao. Vẽ chi một đó yêu đào, vườn hồng chi dám ngăn rào chim xanh. Đã cho vào bậc bố kinh, đạo tòng phu lấy chữ trinh làm đầu. Ra tuồng trên bọc trong dâu, thì con người ấy ai cầu làm chi. Phải điều ăn sỏi ở thì, tiếc trăm năm nở bỏ đi một ngày. Ngẫm duyên kỳ ngộ xưa nay, lứa đôi ai lại đẹp tày thôi trương. Mây mưa đánh đổ đá vàng, quá chiều nên đã chán trường yến anh. Trong khi chấp cánh liền cành, mà lòng rẽ rúng đã dành một bên. Mái tay để lạnh hương nguyền, cho duyên đầm thấm ra duyên bẻ bàng. Gieo thôi trước chẳng dữ dàng, để sao nên thẹn cùng chàng bởi ai. Vội chi liệu ép hoa này, còn thân còn một đền bồi có khi. Hãy lời đoan chính dễ nghe, chàng càng thêm nể thêm vì mười phân. Thưa các bạn, thì chúng ta cùng trải qua những trang của truyện Kiều trong không gian tĩnh lặng của đêm khuya. Thật là một hành trình ý nghĩa, nơi mà từng câu thơ của Nguyễn Du đưa chúng ta vào sâu trong tâm hồn nhân vật, cũng như vào những trăn trở, nỗi đau và hy vọng của con người. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe buổi đọc thơ đêm nay. Hy vọng rằng truyện Kiều sẽ luôn sống mãi trong tâm trí và trái tim của mỗi chúng ta, là nguồn cảm hứng để chúng ta tiếp tục khám phá văn học và những giá trị nhân văn cao đẹp. Chúc các bạn có một đêm an lành và mong rằng chúng ta sẽ còn nhiều cơ hội để gặp gỡ và cùng nhau trải nghiệm những tác phẩm tuyệt vời trong tương lai nha các bạn. Cảm ơn rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.